để tôi kể cho mấy ní nghe về chuyện làm nhà mát. Ngày hôm qua là tôi quay từ phía ngoài vô, còn hôm nay chúng ta sẽ đi vào chi tiết. Bác thợ thân thắt xẻ gỗ. Chỗ mấy ní thì dùng bằng máy gì, còn chỗ tôi thì người ta sẽ dùng bằng máy Makita hoặc là Bosch. Nghe nói máy này thì nó được cái là nó bền, với lại nó rất là chính xác khi mà cắt gỗ. Tôi cố gắng quay nhiều góc để cho mấy ní tham khảo. Mấy ní coi cho vui, còn nếu mà mấy ní không có thời gian thì mấy ní hãy liên lạc để chúng tôi làm cho mấy ní. Mấy ní hãy theo dõi để chúng ta gặp nhau vào những clip sau nhé. Làm nhà gỗ hãy gọi ngay cho tôi, giá rẻ lắm.